Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh ướt nhân thịt bằng chảo nè. Bánh rất là dai luôn, có độ mềm mềm. Thì mình làm theo cái cách này rất là nhanh gọn mà có ăn ngon nữa. Mình ăn thêm với rau nè, chan thêm nước mắm chua ngọt. Làm chút xíu thôi mà có ngay một món bánh ướt, bánh cuốn ngon để thưởng thức. Thì mời các bạn cùng vào bếp để cùng thực hiện món bánh ướt ngon này với mình nha. Mình chuẩn bị 150g bột năng là một chén vậy nè. Tiếp theo là 150g bột gạo. Thì mình lường bằng chén, 2 chén bột nha. Chút xíu hành lá cắt nhỏ ra, chút xíu muối, dầu ăn 2 muỗng canh. Rồi pha bột. Các bạn sẽ cho hết một chén bột năng vô trong cái thau nè. Một chén bột gạo vô trong cái thau luôn. Muối mình cho vô luôn. Rồi mình cho vào đây 600ml nước lọc nha. Hòa tan phần bột với nước lọc. Thì mình dùng công thức này là 1 lượng bột và 2 lượng nước. Thì mình thấy cái lượng nước vậy là bánh rất là ngon luôn á. Khuấy xong thì các bạn sẽ để nửa tiếng cho bột nó nở ra nha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị nhân. Mình có đây là 200g thịt nạc, mình xay ra cho nó nhuyễn. Nấm mèo thì mình dùng khoảng 4-5 tay ngâm nước cho nó nở ra. Nửa cái củ hành tây, nửa cái củ sắn thôi, một ít hành lá và ngò rí, nửa củ cà rốt luôn. Rồi củ sắn các bạn gọt sạch vỏ xong rồi cái mình rửa cho sạch nha. Mình cắt nửa củ thôi. Xong rồi cái mình cắt sợi lại. Nếu như ăn nhiều hơn thì các bạn nhân cái lượng này lên. Thì với cái lượng này thì mình thấy được khoảng 4 dĩa lớn á. Băm cho nó hạt lựu. Cà rốt cũng vậy luôn, các bạn cũng cắt nửa củ. Rồi chút mình cũng cắt sợi lại luôn. Cũng tương tự với củ sắn thì các bạn cũng cắt nhỏ hạt lựu cho nó đều nhau thì chút mình xào cho nó chín nhanh. Nấm mèo bắt cho nó khô nước, sắc sợi, xong rồi cũng cắt hạt lựu nhỏ. Nấm mèo thì cho vô nó giòn giòn. Củ hành tây thì mình dùng nửa củ thôi nha. Cắt nhuyễn ra. Rồi cắt hạt lựu lại. Hành lá cũng vậy luôn. Chút nữa mình sẽ cho vô trong nhân. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Các bạn phi thơm cái phần hành tây trước nha. Xong rồi mình cho thịt vô mình xào. Thịt này thì mình dùng cái loại thịt nạc dăm hay là thịt vai cho nó có mỡ nó ngon. Xào đều cho thịt nó săn lên. Các bạn sẽ lấy củ mình cho vô, củ sắn và củ cải đỏ, cho vô hết luôn. Rồi mình xào đều lên nha. Xào cho củ sắn của mình nó chín. Thì cho củ vô các bạn để lửa vừa thôi. Còn hồi nãy mình xào thịt thì mình để lửa lớn cho thịt nó nhanh săn lại. Mình cho nấm mèo vô luôn, cũng đảo đều lên. Nấm mèo thì các bạn cho vô sau nha, tại vì nó nhanh chín á. Rồi mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh dầu hào. Rồi đảo đều lên cho các gia vị nó tan đều. Củ của mình bây giờ nó cũng chín rồi đó. Các bạn sẽ cho hành vô. Rồi mình cho thêm chút xíu tiêu xay nữa. Đảo đều lên nữa là được rồi nha. Củ sắn thì mình thích ăn nó hơi giòn giòn cho nên không cần phải chín quá. Tắt bếp là được rồi. Quay trở lại thau bột thì mình để nửa tiếng bột nó sẽ lắng xuống dưới các bạn khuấy đều lên. Và mình cho 2 muỗng canh dầu ăn lúc ban đầu chuẩn bị vô. Khuấy lên. Cho thêm một ít hành nữa. Thì mình thấy cho hành vô trong bột chút nữa cái bột của mình khi mà tráng chảo lên nó rất là thơm luôn. Quét sơ một lớp dầu ăn vô chảo. Các bạn nhớ dùng chảo chống dính nha, nó mới không có bị dính. Và mình tráng một lớp thật là mỏng. Rồi mình lắc cái chảo cho nó đều, đậy nắp lại. Chờ khoảng 1 phút là nó trong Khi thấy bột nó trong rồi nè, các bạn sẽ múc nhân lên trên. Rồi mình sẽ cuốn nó lại trong chảo luôn, khỏi phải úp ra ngoài. Mình làm vậy rất là nhanh luôn Xong rồi nè, lấy cái bánh ra. Tương tự thì các bạn cũng tráng tiếp nha, một lớp thật là mỏng bánh nó mới ngon. Đậy nắp lại.
Sau 1 phút thì mình mở nắp ra, cho nhân lên, rồi mình sẽ gập nó lại, làm tương tự cho đến hết những phần bột còn lại. Xong rồi các bạn sẽ cho nó ra cái mặt phẳng này, rồi mình lấy cái dầu hành đó mình quét lên trên cái mặt bánh một chút nữa, mình cho thêm bánh mới lên, nó không có bị dính vào nhau. Hồi nãy mình phi hành á, xong rồi lấy cái dầu hành mình quét bánh để cho bánh nó thơm ngon hơn. Đây bánh của mình có độ dai nè, và phần bột nó cũng có cái độ trong nữa, dai dai và mềm mềm. Cắt bánh ra nha. Bánh rất là ngon luôn á, đơn giản không có cần khuôn gì hết trơn, chỉ tốn vài phút thôi và mình có ngay một món bánh ướt, bánh cuốn để thưởng thức rồi. Ăn thêm giá trụng, một ít rau thơm và cải mình cắt nhỏ ra. Cuối cùng là chan thêm nước mắm. Nước mắm này thì các bạn làm nó hơi ngọt ngọt chua chua, đừng có mặn nha, ăn nó mới ngon. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh ướt nhân thịt rồi nè, đơn giản, nhanh, gọn, lẹ luôn. Bánh dai dai mềm mềm hòa cùng với cái nhân á, nó đậm đà, mình chan thêm nước mắm nữa, rất là ngon luôn. Thì bánh này á, các bạn làm mình ăn trong ngày nha, và nếu ăn nhiều hơn thì nhân công thức lên. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình và like, chia sẻ các video của mình nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.